Xin chào. Đối với hầu hết mọi người sẽ nhận được tiền giấy trực tiếp từ ngân hàng hoặc máy ATM. Giá trị của những tờ tiền này không đến từ việc rút tiền mà đến từ việc phát hành và công nhận của chính phủ. Hôm nay Lật Án sẽ kể một câu chuyện về việc làm ra những tờ tiền đô la giả. Anh ta đã thành công trong việc tạo ra số tiền giả khổng lồ trị giá 250 triệu đô la Mỹ, trở thành số tiền làm giả lớn nhất trong lịch sử. Điều khó tin hơn nữa là anh ta được miễn truy tố sau khi bị bắt. Nhân vật chính của câu chuyện là Frank Bourassa, một người Canada được mệnh danh là ông trùm tiền giả. Anh ta đến từ tỉnh Quebec ở miền đông Canada. Có một thị trấn nhỏ tên là Trois-Rivières cách Montreal khoảng 80 dặm về phía đông bắc. 98% dân số người dân ở đây nói tiếng Pháp. Ngành công nghiệp sản xuất giấy ở đây rất phát triển, và Trois-Rivières là trung tâm sản xuất giấy in báo nổi tiếng thế giới. Sinh ra ở một nơi như vậy, anh đã là một đứa trẻ hiếu động từ khi còn nhỏ. Năm học lớp 8, số tiền đầu tiên anh ta kiếm được có nguồn gốc từ chiếc nhẫn ăn cắp của một cô giáo. Thỉnh thoảng anh ta sẽ ăn trộm đủ thứ. Bằng cách ăn trộm, anh ta có thể kiếm được 4 hoặc 500 đô la trong một tuần. Đây là một số tiền rất lớn đối với một học sinh. 15 tuổi, sau khi bỏ học ra trường, anh làm thợ cơ khí tại một cửa hàng sửa chữa ô tô ở địa phương. Công việc của anh ta chủ yếu là lái những chiếc xe hơi do các băng nhóm tội phạm đánh cắp, giao cho người mua. Đến năm 20 tuổi, khi đã có một số vốn, Frank chuyển sang mua bán cần sa. 2 năm sau, Frank bị bắt khi cảnh sát Canada đột kích vào trang trại trồng loại ma túy này và chủ trang trại đã khai ra Frank là một trong số khách hàng. Bị kết án 12 tháng tù nhưng Frank chỉ phải ngồi sau song sắt 3 tháng vì thỏa thuận nhận tội với bên công tố. Ra tù, Frank mở một cửa hàng bán phụ tùng xe hơi, chủ yếu là mã phanh ô tô ở địa phương và công việc kinh doanh rất phát đạt. Để điều hành nhà máy, Frank phải làm việc 20 giờ một ngày. Anh bận đến mức không có thời gian để ngủ và dẫn đến ngã bệnh do làm việc quá sức. Frank cảm thấy cơ thể mình trống rỗng và không thể tiếp tục làm việc nên đã đến gặp bác sĩ. Sau khi được chẩn đoán, anh mắc phải một căn bệnh gọi là rối loạn căng thẳng cấp tính, là một bệnh tâm thần gây ra do làm việc quá sức và áp lực cao. Frank cần phải uống thuốc chống lo âu mỗi ngày để chìm vào giấc ngủ. Lúc này, Frank đang tự bảo vệ mình khỏi cơn đau nên anh đã bán nhà máy sản xuất má phanh trong cơn tức giận. Mặc dù nhà máy lãi rất cao và có thể kiếm được tiền, anh cảm thấy công việc kinh doanh này quá khó khăn và anh dần dần mất đi niềm đam mê. Anh nên làm gì tiếp theo? Frank bắt đầu suy nghĩ lại. Từ mục đích theo đuổi việc theo đuổi là tiền, vậy tại sao mình lại không thử tìm cách kiếm tiền nhiều nhất? Vì vậy, anh bắt đầu nghiên cứu cách làm tiền giả. Tuy nhiên, sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, anh quyết định sản xuất ra đồng đô la Mỹ, vì đồng đô la Mỹ có phạm vi lưu thông rộng nhất và dễ vận chuyển nhất. Anh chọn làm ra tờ mệnh giá 20 đô la là tốt nhất, vì đồng 20 đô la là số tiền không lớn cũng không nhỏ, và được mọi người sử dụng thường xuyên hàng ngày. Sau một thời gian nghiên cứu chi tiết, Frank bất ngờ phát hiện ra rằng nó không khó để làm ra một tờ tiền giống như thật. Anh ta chỉ cần 3 thứ: một tờ tiền thật, một máy quét và một máy in. Sao chép tờ tiền thật qua máy quét và in ra màn hình, từ đó tạo ra tờ tiền giả. Điều này có vẻ khó tin nhưng thực tế hầu hết các tờ tiền giả trên thị trường đều được làm theo cách đơn giản này. Tiền in theo cách này có chất lượng rất kém. Nếu không thực hiện bất kỳ quá trình xử lý nào, bạn gần như có thể nhận ra nó chỉ trong nháy mắt. Một trong những lý do là khi quét tiền thật bằng máy quét, các mẫu mua rẻ sẽ được tạo ra. Trong ảnh có các sọc không đều với tần suất màu cao. Chúng ta thường thấy loại hoa văn mua rẻ này trong các bức ảnh chụp bằng điện thoại di động hoặc máy ảnh kỹ thuật số trong cuộc sống hàng ngày. Hình ảnh có hoa văn mua rẻ sẽ vẫn hơi mờ khi in bằng máy in có độ chính xác cao. Vì vậy, thoạt nhìn loại tiền này là tiền giả. Tất nhiên nếu xảy ra trường hợp này, bạn cũng có thể sử dụng phần mềm xử lý ảnh như Photoshop để loại bỏ họa tiết mua rẻ. Nhiều nhà sản xuất tiền giả làm điều này dẫn đến việc Photoshop phải hạn chế một số chức năng cấm người dùng chỉnh sửa độ phân giải cao. Trong phiên bản mới nhất của Photoshop, nếu bạn kéo vào một bức ảnh 20 đô la Mỹ có độ phân giải cao, một cảnh báo sẽ hiện lên cho biết bạn không được phép chỉnh sửa bức ảnh này. Điều Frank muốn làm không phải là những tờ tiền giả chất lượng thấp có thể nhìn thoáng qua. Thứ anh muốn đó là tạo ra những tờ tiền siêu đô la.
Cái gọi là những tờ tiền siêu đô la dùng để chỉ những tờ đô la giả có tính biểu tượng gần như hoàn hảo. Vậy làm thế nào chúng ta có thể tạo ra một tờ tiền siêu đô la như vậy? Với mục tiêu này, Frank bắt đầu tìm kiếm thông tin trên Internet. Một lượng lớn thông tin về tờ 20 đô la Mỹ đã được công khai trên trang web của cục. Frank tìm kiếm thông tin trên Internet và tham khảo các tiêu chuẩn này. Dần dần, Frank học được công nghệ tạo ra đồng tiền đô la Mỹ. Anh quyết tâm phải kiếm được triệu đô la Mỹ. Đầu tiên, anh tìm được một nhà kho ở khu dân cư thưa thớt ở ngoại ô thành phố Trois-Rivières. Một nông dân địa phương đã cho anh thuê nhà kho. Nhà kho trông rất bình thường. Tuy nhiên, chính bằng cách này sẽ không khơi dậy sự nghi ngờ của người khác. Trong nhà kho này, Frank đã bắt đầu kế hoạch tạo ra những tờ tiền siêu đô la. Nếu anh ta muốn tạo ra những tờ tiền siêu đô la có thể so sánh được với tờ tiền đô la thật, anh ta cần phải khắc phục nhiều vấn đề. Anh ta phải tìm hiểu phương pháp in được tạo ra như thế nào. Trước hết, có 4 phương pháp in phổ biến: in letterpress, in ống đồng, in offset và in stencil. Việc in đô la Mỹ chính thức là sử dụng in ống đồng. Cái gọi là in ống đồng dùng để chỉ sự thụt vào của tấm intaglio. Mực chứa trong phương pháp in này được dập nổi trực tiếp trên giấy. Phương pháp in này sử dụng nhiều mực hơn các phương pháp khác, và độ nhất của loại mực này tương đối cao. Do đó, đồ họa vào văn bản được in bằng cách in ống đồng sẽ hơi nổi lên trên bề mặt giấy. Đây là lý do tại sao tiền giấy khi chạm vào sẽ có cảm giác gập ghềnh. Bước tiếp theo là khuôn mẫu. Đây là một quá trình đòi hỏi độ chính xác cực cao. Nó đòi hỏi một nghệ nhân rất giàu kinh nghiệm để khắc từng cái một trên một tấm kim loại, thậm chí còn có khắc trên mẫu. Để tạo ra một loạt các tính năng chống giả thu nhỏ là khá khó khăn và nó đòi hỏi kỹ năng khắc cực kỳ cao. Sau khi khắc mẫu, có thể làm tấm lót. Tấm lót có thể hiểu là một bản sao của mẫu. Kích thước của tấm lót giống như kích thước của mẫu. Kích thước của giấy tiêu chuẩn tương đương với số đô la Mỹ được in trên bảng mặt sau, gấp 4 lần 8, tức là có thể in 32 tờ đô la Mỹ trên một tờ giấy cùng một lúc. Sau một số lần in nhất định, cần phải sử dụng một mẫu để làm một mẫu mới. Bước tiếp theo là tìm giấy. Hầu hết loại giấy chúng ta thường sử dụng đều được làm bằng bột gỗ. Chất liệu của giấy in tiền rất đặc biệt. Nó được làm từ hỗn hợp 75% cốt tông và 25% vải lanh. Chỉ có giấy làm từ chất liệu này mới có cảm giác đặc biệt của tiền giấy. Trên tờ tiền thật có rất nhiều đặc điểm chống giả. Một số là công khai và một số là bí mật. Hãy lấy tờ 20 đô la Mỹ này làm ví dụ. Chúng ta hãy xem xét thông báo chính thức tính năng chống tiền giả chính là gì. Đầu tiên là số 20 ở góc dưới bên phải sử dụng mực đổi màu. Màu sắc thay đổi từ đồng sang xanh lục khi nhìn từ các góc độ khác nhau. Đưa tờ tiền lên trước ánh sáng rực rỡ và hình mờ của Tổng thống Jackson sẽ xuất hiện ở bên phải. Có thể nhìn thấy hình mờ từ cả hai mặt của tờ tiền. Có một đường dây bảo mật ở phía bên trái của tờ tiền. Trên đó phải có dòng tiền USA 20. Khi chiếu ánh sáng tím, sợi dây an ninh sẽ phát ra ánh sáng màu xanh lá cây. Dùng ngón tay chạm nhẹ vào bề mặt tờ tiền, bạn có thể cảm nhận được độ nhô nhẹ trên bề mặt của tờ tiền. Các tính năng chỉ là hướng dẫn chính thức, nhưng nếu bạn có thể công khai tất cả các tính năng chống hàng giả, bạn có thể đánh lừa hầu hết mọi người. Sau khi tìm hiểu về phương pháp sản xuất đồng đô la, Frank không chịu được sự phấn khích và muốn thử ngay. Tuy nhiên, ở ngay việc đầu tiên, Frank đã gặp khó khăn. Máy in ống đồng dùng để in đô la Mỹ được chính phủ kiểm soát chặt chẽ, trừ khi có lý do chính đáng. Loại thiết bị này hoàn toàn không thể mua được. Vì vậy, phải từ bỏ in ống đồng. Trong tuyệt vọng, Frank chỉ có thể sử dụng in offset. In offset hay còn gọi là in bộ phận, là một loại in thạch bản. Cái gọi là in offset là in hoa văn trên cứng lên giấy bằng sự trợ giúp của cao su. In offset thường có 3 con lăn, cao su cứng và in ép. Đây là phương pháp in rất phổ biến. Thông thường, sách, tạp chí định kỳ, báo, áp phích album sẽ sử dụng phương pháp in offset này. Mặc dù in offset không thể đạt được hiệu quả như của in ống đồng, nhưng nó cũng có thể bắt chước in ống đồng bằng cách điều chỉnh mực. Frank đã chi 125.000 đô la Mỹ cho một máy in offset 2 đen bớt 4 màu, 2 máy ép trục lăn để dập nổi một số chi tiết trên tờ tiền. Cùng với đó là máy cắt giấy công nghiệp, một máy làm tấm,
máy kỹ thuật, một máy đóng đai và hơn 20 máy in full Rico. Ông thậm chí còn giải quyết được vấn đề mực in đổi màu ở chợ đen. Tiếp đến là phần khó khăn nhất trong việc làm tiền giả, đó chính là giấy. Nó đảm nhận 70% chức năng chống giả, vì khi người ta sử dụng tiền chắc chắn sẽ dùng tay chạm vào tờ tiền này. Nếu dùng giấy không đúng cách, bạn có thể cảm nhận ngay được. Tờ giấy này được sản xuất bởi một công ty có tên Crane Currency, một công ty sản xuất giấy có trụ sở tại Boston, Hoa Kỳ. Công ty này sẽ chỉ cung cấp loại giấy này để in tiền cho chính phủ. Frank biết rõ rằng nếu anh ấy mua giấy ở công ty này, chẳng khác nào đi vào ngõ cụt. Đã như vậy thì làm sao giải quyết vấn đề giấy? Frank nhận thấy rằng vật liệu giấy cũng được sử dụng để in tiền ở các nước khác, và hiển nhiên là không thể nhân danh cá nhân mà hỏi. Vào mùa thu năm 2008, Frank giả làm nhân viên công ty văn phòng phẩm ở Quebec. Sau khi tham khảo một số nhà máy giấy ở châu Âu và châu Á, Frank nói với đối phương rằng ông có một khách hàng đặc biệt muốn sản xuất một số giấy viết thư đặc biệt, nguyên liệu làm bằng cốt tông và vải lanh. Khi nhà máy kia nghe thấy điều này, ông lập tức nâng cao cảnh giác và hỏi: "Cốt tông và vải lanh ư? Giống như giấy in tiền ấy à?" Rồi họ cắt liên lạc. Điều này khiến Frank cảm thấy việc dựa vào sự lừa dối sẽ không có tác dụng. Các nhà máy giấy ở bất kỳ quốc gia nào cũng sẽ không bán loại giấy đặc biệt này mà không có lý do. Vì vậy, Frank bắt đầu nghĩ cách để có được những tờ giấy này với một lý do chính đáng. Vào tháng 1 năm 2009, anh ta lại giả mạo danh tính và trở thành nhân viên của công ty Keystone, một công ty đầu tư và thương mại. Đại diện công ty, Frank đưa ra yêu cầu đặt hàng cho một công ty giấy Thụy Sĩ tên là Atu. Trong đơn đặt hàng, Frank còn đính kèm một số văn bản pháp luật giả mạo và được phê duyệt. Frank nói với công ty rằng mục đích sử dụng loại giấy này là để phát hành một số trái phiếu doanh nghiệp. Những trái phiếu này cần có chức năng chống hàng giả nên chất liệu cốt tông và vải lanh này là cần thiết. Ngay sau khi đơn được đặt, công ty Atu đã chấp nhận đơn đặt hàng. Thêm vào đó, Frank cũng thuyết phục họ cho thêm hóa chất chống tia cực tím làm nổi ảnh mở khi soi dưới ánh sáng, đồng thời kèm thêm dải băng bảo mật có dòng chữ in chìm USA 20 vào giấy. Sau khi Frank giải quyết được vấn đề về dải băng bảo mật, anh ấy bắt đầu giải quyết vấn đề về hình mờ. Anh ấy đã tìm thấy một công ty của Đức và yêu cầu họ làm một chiếc khuôn có khắc hình của Andrew Jackson. Người Đức không biết Andrew Jackson và nghĩ ông chỉ là một ông già bình thường nên đã giúp Frank làm ra nó. Sau đó, Frank đã đưa chiếc khuôn đã chế tạo cho công ty Atu của Thụy Sĩ. Công ty này đã đồng ý đóng dấu mở cho lô giấy của anh bằng cách in hình ảnh vào một ống in hình trụ rồi ép vào giấy khi bột giấy vẫn còn ướt. Vì vậy, lô giấy có cả đường bảo mật và hình mờ. Sau khi sản xuất xong lô hàng này, công ty này bắt đầu gửi cho Frank. Khi điền thông tin hàng hóa tại hải quan, Frank chỉ điền vào một tờ giấy trắng. Thật may mắn khi hàng về đến cảng thì hải quan không mở để kiểm tra. Vì vậy, Frank đã sử dụng lô giấy này đã in thành công tổng cộng 250 triệu đô la Mỹ, siêu đô la. Màu sắc của lô này rất tinh khiết, cảm giác rất tinh tế, tay nghề rất tinh xảo. Nếu bạn nhắm mắt lại, một tay cầm tờ 20 đô la Mỹ thật, một tay cầm tờ 20 đô la Mỹ giả. Cảm giác của cả hai giống hệt nhau, mà ngay cả các chuyên gia cũng khó có thể phát hiện ra. Khi hàng xong, việc tiếp theo là tìm mối tiêu thụ. Frank đưa ra 30% giá. Bạn có thể mua 100 đô la tiền giả chỉ với 30 đô la. Năm 2010, lô 20 đô la đầu tiên đã được gửi đến Troy, Michigan, Las Vegas, Florida và khắp nước Mỹ. Nguyên tắc của anh ta là không bán cho người trong nước, hãy để người ở xa tiêu tiền của bạn. Ngoài Mỹ, Frank cũng để mắt đến thị trường châu Âu và châu Á. Sau khi tìm được người mua, những tờ tiền siêu đô la này đổ xô vào các hộp đêm địa phương và trong tay những kẻ buôn bán ma túy. Thời gian trôi qua, trên thị trường ngày càng có nhiều tiền siêu đô la giả có mệnh giá 20 đô la. Sau vài lần tiếp xúc với một số băng nhóm buôn bán ma túy nhưng họ không mặn mà gì với việc xài đồ giả, nên cuối cùng Frank đành phá bỏ những quy tắc do mình đặt ra. Sau khi liên hệ với Eric Lefebvre, người ở cùng thành phố chuyên trộm cắp xe tải, Frank bán cho Eric 100.000 đô la Mỹ tiền giả. Hôm sau, Eric mua thêm 100.000 đô la Mỹ nữa. Cả hai lần ấy, Frank đều tự tay đem tiền đến cho Eric mà không ngờ rằng Eric là chỉ điểm viên của RCMP.
Sáng ngày 23 tháng 5 năm 2012, một nhóm cảnh sát đặc nhiệm ập vào phòng Frank và đánh thức anh ta. Lúc này Frank không còn đường trốn thoát. Cảnh sát Canada và Mỹ đã truy đuổi Frank trong 4 năm và cuối cùng đã bắt giữ anh. Sau khi còng tay rồi đọc cho Frank nghe một số điều về quyền của anh ta, GCMP cùng FBI tiến hành khám xét. Kết quả họ thu được 949.000 đô la Mỹ tiền giả, 5 máy tính, một khuôn đồng có hình Tổng thống Andrew Jackson, bút phát tia cực tím, nhiều bản in có hình tờ 20 đô la Mỹ chưa hoàn chỉnh. Chỉ riêng những số tiền đó thôi cũng đủ khiến Frank phải ngồi tù 60 năm. Ngày 9 tháng 12 năm 2013, vài phút trước khi tòa án Canada mở phiên sơ thẩm, Frank thỏa thuận nhận tội rồi tiết lộ với luật sư của anh ta về số tiền 200 triệu đô la Mỹ giả mà anh ta còn cất giấu. Bởi lẽ nếu các cơ quan chức năng tìm ra số tiền này trước khi Frank khai thì thỏa thuận nhận tội sẽ tan thành mây khói. Hơn một tiếng sau đó, đặc vụ GCMP, Interpol, FBI tròn mắt khi chứng kiến những máy móc, thiết bị và thùng các tông chứa đầy những tờ 20 đô la Mỹ y như thật. Ngày 31 tháng 1 năm 2014, công tố viên tòa án Canada hủy mọi cáo buộc với Frank. Tổng cộng anh ta chỉ ngồi tù 6 tuần vì sau nhiều dàn xếp, Frank đồng ý cộng tác với GCMP và FBI trong việc nhận diện tiền giả. Đây là số tiền đô la Mỹ được làm gả lớn nhất cho đến hiện nay. Tuy nhiên, anh ta không bị dẫn độ sang Mỹ và không bị truy tố. Không những vậy, Frank còn được chính phủ Canada tuyển dụng làm chuyên gia trong lĩnh vực về siêu chống hàng giả. Anh ấy cũng thường xuất hiện trên một số chương trình truyền hình để giảng dạy làm thế nào để bạn xác định siêu giả và kể lại trải nghiệm huyền thoại của chính mình. Sau khi đạt được thỏa thuận nhận tội giữa Frank và chính phủ Canada, cảnh sát đã truy tìm nhà máy mà Frank đã hợp tác ở Thụy Sĩ. Cảnh sát rất ngạc nhiên khi phát hiện ra rằng nếu tất cả giấy được sử dụng để in, thì số tiền giả do Frank in chắc chắn không chỉ là 200 triệu đô la mà là 250 triệu đô la. Nhưng thỏa thuận nhận tội vẫn được ký kết. Cảnh sát tức giận nhưng không gì có thể cứu được 50 triệu đô la được giấu kín của Frank ở đâu đó mà có lẽ chỉ có chính anh ta biết.